chào quý bà con nông dân. Chắc là bà con mình ai cũng đã từng nghe nói, thậm chí là đã từng sử dụng axit humic rồi đúng không ạ? Người ta hay gọi nó với cái tên rất mỹ miều là vàng đen của nông nghiệp. Nhưng mà liệu chúng ta đã thực sự hiểu đúng, hiểu đủ về nó hay chưa? Trong buổi trò chuyện hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau bóc trần mọi sự thật về humic nhé. Rồi, chúng ta vào thẳng vấn đề luôn nha bà con. Câu hỏi lớn nhất, gây tranh cãi nhiều nhất và cũng dễ gây hiểu lầm nhất. Rốt cuộc thì, axit humic có phải là một loại phân bón không? Nó có cung cấp dinh dưỡng trực tiếp cho cây trồng không? Câu trả lời, bà con nghe cho kỹ nhé, là một chữ không to đùng. Đây chính là cái hiểu lầm tai hại nhất về humic. Nó không phải là phân, không phải là dinh dưỡng. Ủa, lạ vậy? Nhiều bà con sẽ thắc mắc là, sao tôi bón humic vào, thấy cây xanh tốt khỏe mạnh hơn hẳn mà? Vai trò thực sự của nó là gì? Chúng ta sẽ làm rõ ngay bây giờ. Thì cũng dễ hiểu thôi, tại sao bà con mình lại hay nhầm lẫn như vậy? Rõ ràng là khi sử dụng humic, mình thấy cây nó phản ứng tốt, lá xanh hơn, rễ khỏe hơn. Thì theo thói quen mình cứ nghĩ nó là một dạng phân bón dinh dưỡng nào đó. Nhưng không, bản chất của nó lại hoàn toàn khác. Đây, mấu chốt nằm ở đây nè bà con. Humic nó không phải là thức ăn cho cây. Nó là thành phần tinh túy nhất của mùn hữu cơ. Cái mùn này là kết quả của hàng triệu năm xác thực vật bị phân hủy, được tìm thấy trong than bùn hoặc các mỏ than non cổ đại như Leonatite. Về cơ bản á, khi mình bón humic là mình đang trả lại cho đất cái cốt lõi của sự màu mỡ. Bà con chỉ cần nhớ đúng hai vai trò chính thôi, một là chất cải tạo đất, hai là chất xúc tác sinh học. Nói nôm na cho dễ hiểu ha, nó không trực tiếp cho cây ăn, mà nó xây một ngôi nhà thật tốt cho bộ rễ ở. Rồi nó còn giống như một người đầu bếp, giúp cây ăn các loại phân bón khác một cách ngon miệng và hiệu quả hơn. Rồi, bây giờ mình đi sâu hơn một chút nhé. Để hiểu rõ nó, mình phải biết là trong cái họ humic đó còn có nhiều thành phần khác nhau, và mỗi thành phần lại có một nhiệm vụ riêng. Cái điểm thú vị nhất nằm ở đây. Trong họ humic có hai anh em nổi bật nhất là axit humic và axit fulvic. Bà con cứ hình dung thế này. Ông anh axit humic thì to con, phân tử lớn, nặng nề. Nhiệm vụ chính của ổng là làm kiến trúc sư, đi sắp xếp, liên kết các hạt đất lại, làm cho đất tơi xốp, giữ nước tốt hơn. Trong khi đó, ông em axit fulvic thì phân tử nhỏ xíu, rất lanh lẹ linh động. Ổng chuyên làm shipper, vận chuyển các chất dinh dưỡng vi lượng, giao hàng thẳng vào tận cửa nhà là tế bào rễ cây. Ok, vậy khi mình hiểu đúng bản chất của nó rồi, thì mình sẽ thấy humic nó mang lại cho vườn cây của mình 5 cái lợi ích mà phải nói là quý như vàng vậy. Lợi ích đầu tiên và cũng là nền tảng nhất, humic giúp cải tạo cấu trúc đất. Nó giống như một chất keo tự nhiên, gom các hạt đất li ti lại thành những kết cấu lớn hơn. Việc này tạo ra vô số kẽ hở trong đất, giúp không khí và nước lưu thông dễ dàng xuống vùng rễ, giải quyết triệt để cái vấn đề đất bị chai lì, nén chặt sau nhiều năm canh tác. Lợi ích thứ hai này cực kỳ thực tế và tiết kiệm tiền bạc cho bà con nè. Bà con cứ tưởng tượng humic như một cái túi thần kỳ vô hình trong đất. Mỗi khi mình bón NPK hay phân hữu cơ, cái túi này sẽ ôm chặt các chất dinh dưỡng đó lại, giữ chúng ở ngay vùng rễ, không cho bị nước mưa hay nước tưới cuốn trôi đi mất. Nhờ vậy mà hiệu quả sử dụng phân bón tăng lên rất nhiều. Dưới lòng đất có một đội quân thầm lặng, đó là các vi sinh vật có lợi. Và humic chính là món ăn khoái khẩu của đội quân này. Khi được ăn no, đội quân vi sinh vật sẽ phát triển mạnh mẽ, làm việc cật lực để phân giải các chất hữu cơ, phân bón khó tàn, thành dạng dễ tiêu cho cây hấp thụ. Đất của mình mà bị chua quá, pH thấp hay kiềm quá, pH cao, thì cây cũng không thể hấp thu dinh dưỡng được, dù mình có bón bao nhiêu phân đi nữa. Humic ở đây đóng vai trò như một người điều hòa. Nó là một chất đệm giúp ổn định độ pH, không cho nó thay đổi đột ngột, giữ cho môi trường đất luôn ở mức lý tưởng nhất cho cây. Và đây, lợi ích mà bà con mình có lẽ là thích nhất, kích thích ra rễ mới. Khi đất đã tơi xốp, đủ ẩm, đủ không khí, tức là cái nhà đã tốt rồi, thì bộ rễ sẽ tự tin bung ra. Humic còn tác động trực tiếp, nó khều cho các tế bào ở đầu chóp rễ phân chia mạnh mẽ hơn, giúp cây tạo ra một bộ rễ sum xuê khỏe mạnh, mà rễ có khỏe thì cây mới khỏe được. Rồi, biết là nó tốt như vậy rồi đó, nhưng mà dùng sao cho đúng, cho hiệu quả nhất, chứ không phải cứ vải đại ra vườn là được đâu nha bà con. Cái này bà con phải hết sức lưu ý nè, dùng humic là phải nhìn trời nhìn đất. Mùa khô, trời nắng nóng, đất mau mất nước thì mình có thể tăng liều humic lên một chút để nó giúp giữ ẩm lại cho đất, chống hạn cho cây. Nhưng ngược lại, vào mùa mưa, nhất là những lúc mưa dầm, đất đã ẩm sẵn rồi thì mình phải giảm liều lại hoặc thậm chí là ngưng bón.
Vì bản chất nó giữ nước, mình bón thêm vào sẽ khiến đất bị sũng nước, rễ cây nó ngộp thở, rất dễ gây ra bệnh thối rễ. Bón phân cũng phải đúng thời điểm, và humic cũng vậy. Bà con hãy chọn những thời điểm vàng này để bón nè. Lúc cây chuẩn bị bung cây đọt mới, giai đoạn cây đang nuôi hoa, nuôi trái. Những lúc này, cây cần rất nhiều sức để ra rễ mới hút dinh dưỡng. Và đặc biệt là giai đoạn sau thu hoạch, mình cần phục hồi lại sức cho cây. Hoặc khi thấy cây bị suy yếu, còi cọc, thì bón humic để cấp cứu bộ rễ cho nó là hiệu quả nhất. Về liều lượng thì đây là những con số để bà con mình tham khảo thôi ha. Ví dụ với cây ăn trái lâu năm, tùy tán cây to hay nhỏ mà mình dùng từ 20 đến 50 gram cho một gốc. Đối với diện tích lớn như lúa hay rau màu thì khoảng 8 đến 10 kg cho 1 hecta. Còn khi pha tưới thì cứ áng chừng 1 đến 2 gram cho 1 lít nước là ổn. Nhưng mà cái quan trọng nhất vẫn là bà con phải tự quan sát cái vườn của mình, xem đất của mình là đất gì, cây mình đang ở giai đoạn nào, rồi từ đó điều chỉnh cho phù hợp, chứ đừng áp dụng một cách máy móc quá nhé. Và phần cuối cùng cũng rất quan trọng, chúng ta sẽ điểm qua những cái sai lầm phổ biến nhất khi dùng humic. Đây là những sai lầm có thể làm tốn tiền mà lại hại cây, nên bà con mình cần phải biết để tránh. Sai lầm tai hại số 1, nghĩ rằng humic thay thế được phân bón NPK. Xin nhắc lại một lần nữa là không nha, nó chỉ là chất hỗ trợ thôi, không có NPK là cây vẫn đói. Sai lầm thứ 2, quan điểm càng nhiều càng tốt. Sai hoàn toàn, nhất là vào mùa mưa như mình vừa nói, rất dễ gây úng rễ, lợi bất cập hại. Và còn một cái này nữa nhiều người hay làm nè, lấy cái loại humic dạng bột, dạng hạt để bón gốc á, rồi pha ra phun lên lá. Tuyệt đối không nên, mấy loại đó nó không tan hết, nó sẽ bám trên lá, làm bít các lỗ khí khổng, cây không quang hợp được, thậm chí còn có thể gây cháy lá nữa. Vậy tóm lại là gì? Bà con cứ nhớ câu này. Humic không phải là một vị thần tự mình giải quyết mọi vấn đề. Nó là một công cụ hỗ trợ cực kỳ đắc lực. Nó giúp cho đất khỏe hơn, giúp cho phân bón mình bón vào hiệu quả hơn và giúp cho bộ rễ của cây phát triển tốt hơn. Nó là chất xúc tác, là người hùng thầm lặng, chứ không phải là nhân vật chính. Vậy cuối cùng, humic là công cụ hay là thần dược? Chắc là qua những chia sẻ vừa rồi, bà con mình đã có câu trả lời cho riêng mình rồi đúng không ạ? Khi mình hiểu đúng, dùng đúng, nó sẽ là một công cụ cực kỳ lợi hại, một người bạn đồng hành không thể thiếu trong vườn. Còn nếu mình lạm dụng và kỳ vọng sai về nó, thì có thể nó sẽ phản tác dụng. Xin chúc bà con mình luôn canh tác hiệu quả và có những mùa vụ bội thu.